cú lừa 6,7 tỷ Yên, Osaka biến bãi xe thành nghĩa địa xe buýt điện vì sai lầm chiến lược. Trên một bãi đất trống ở vùng ven thành phố Osaka, 190 chiếc xe buýt điện đang dần bị cỏ dại bao phủ. Chúng đều là xe mới tinh nhưng chưa từng chở một hành khách nào. Điều đáng lo ngại hơn là các phương tiện này bị đánh giá là nguy hiểm về mặt kết cấu. Các cuộc kiểm tra kỹ thuật đã phát hiện nhiều lỗi nghiêm trọng như trục bánh xe bị gãy, hệ thống đường ống phanh nổ vỡ, ngay cả phi chịu áp lực vận hành tiêu chuẩn. Mức độ hư hỏng nghiêm trọng đến mức khoảng 30% số xe trong toàn bộ lô hàng bị xếp vào nhóm có nguy cơ gây nguy hiểm trực tiếp cho cộng đồng. Đây không chỉ là một thất bại kỹ thuật đơn thuần mà còn được xem như một sự xúc phạm đối với tinh thần Monozuki, triết lý sản xuất nổi tiếng của Nhật Bản, đề cao sự hoàn hảo, tỉ mỉ và chất lượng tuyệt đối. Chính triết lý này đã giúp các thương hiệu như Toyota và Honda trở thành biểu tượng toàn cầu về độ tin cậy. Trong điều kiện thông thường, bộ máy hành chính Nhật Bản nổi tiếng với quy trình kiểm soát cực kỳ nghiêm ngặt. Chỉ riêng việc mua sắm một phương tiện công cộng cấp địa phương cũng thường đòi hỏi khối lượng hồ sơ đồ sộ, nhiều vòng thử nghiệm độ bền cùng hàng chục chữ ký phê duyệt từ các kỹ sư chuyên môn. Tuy nhiên, thành phố Osaka đã phá bỏ chính các hàng rào kiểm soát của mình để chi tới 6,7 tỷ Yên mua 190 chiếc xe buýt điện mà sau đó bị coi là đống sắt vụn nguy hiểm. Để hiểu vì sao những kỹ sư thận trọng nhất thế giới lại có thể mắc phải sai lầm như vậy, cần nhìn vào áp lực chính trị đã làm tê liệt toàn bộ hệ thống. Áp lực Expo 2025 và cuộc đua xe điện toàn cầu. Trong những năm gần đây, Nhật Bản rơi vào thế bất lợi trong cuộc cạnh tranh xe điện toàn cầu. Trong khi phần lớn thế giới chuyển mạnh sang xe điện chạy pin, Battery Electric Vehicle (BEV), các nhà sản xuất hàng đầu Nhật Bản vẫn tập trung vào xe hybrid và công nghệ hydrogen. Khoảng cách công nghệ này dần trở thành một thách thức chiến lược. Khi Osaka chuẩn bị đăng cai triển lãm thế giới Expo 2025, giới lãnh đạo địa phương cần xây dựng hình ảnh một thành phố xanh, hiện đại và tiên phong về môi trường trước hàng triệu du khách quốc tế. Để hiện thực hóa hình ảnh đó, họ cần nhanh chóng sở hữu một đội xe buýt không phát thải. Áp lực từ thời hạn gấp rút đã khiến các quan chức từ bỏ nguyên tắc cốt lõi trong mua sắm công. Mua ít để thử nghiệm trước, đánh giá dài hạn rồi mới mở rộng quy mô. Thay vì mua thử vài chiếc và vận hành trong vòng 1 năm để đánh giá chất lượng, Osaka đã đặt mua ngay một lúc 190 xe. Công ty Nhật Bản chỉ là tấm bình phong. Tuy nhiên, vẫn còn một trở ngại mang tính chính trị. Các lãnh đạo Osaka khó có thể công khai trao một hợp đồng công trị giá hàng tỷ Yên trực tiếp cho những tập đoàn xe điện Trung Quốc đang thống trị thị trường. Họ cần một gương mặt Nhật Bản đứng giữa. Lựa chọn cuối cùng là một doanh nghiệp mang tên EV Motors Japan. Tên gọi của công ty tạo cảm giác đây là một doanh nghiệp công nghệ nội địa có năng lực sản xuất và chuyên môn kỹ thuật, giúp cung cấp lớp vỏ cần thiết cho thương vụ được thông qua dễ dàng hơn. Nhưng thực tế hoàn toàn khác. EV Motors Japan không sở hữu nhà máy sản xuất, không có trung tâm nghiên cứu phát triển, cũng không có dây chuyền lắp ráp quy mô công nghiệp. Bản chất của doanh nghiệp này chỉ là một công ty môi giới, đóng vai trò trung gian kết nối hàng hóa từ nước ngoài vào thị trường Nhật Bản. Đây là ví dụ điển hình cho thấy khi yếu tố chính trị và hình ảnh công chúng lấn át các quy trình kỹ thuật, những lỗ hổng nghiêm trọng có thể xuất hiện ngay trong hệ thống kiểm soát vốn được xem là chặt chẽ. Chiến lược gia công trắng của Trung Quốc. Nguồn gốc thực sự của các xe buýt này nằm trong hệ sinh thái sản xuất xe điện khổng lồ của Trung Quốc. Hiện nay, ngành công nghiệp xe điện Trung Quốc đang đối mặt với tình trạng dư thừa công suất sản xuất nghiêm trọng. Nhờ các khoản trợ cấp lớn từ nhà nước, nhiều nhà máy có khả năng sản xuất số lượng xe vượt xa nhu cầu thực tế của thị trường nội địa. Để giải quyết lượng hàng dư thừa, nhiều doanh nghiệp áp dụng mô hình gọi là White Label Manufacturing, gia công trắng. Theo mô hình này, các nhà máy sản xuất hàng loạt các khung chăn và phương tiện mang tính tiêu chuẩn, rồi cho phép các đối tác nước ngoài gắn thương hiệu riêng lên sản phẩm. Trong quá trình cắt giảm chi phí, nhiều linh kiện chất lượng cao có thể bị thay thế bằng vật liệu rẻ tiền hơn. Thép cường lực được thay bằng thép giòn, hệ thống thủy lực gia cường bị thay bằng vật liệu nhựa mỏng, đường ống phanh sử dụng linh kiện có chất lượng thấp hơn. Ưu điểm lớn nhất của mô hình này đối với nhà sản xuất là giảm thiểu rủi ro lạm pháp lý. Nếu sản phẩm gặp sự cố, phần lớn thiệt hại về danh tiếng và trách nhiệm lạm pháp lý sẽ đổ lên đầu thương hiệu địa phương đứng tên phân phối, thay vì nhà máy thực sự sản xuất ra sản phẩm. Khoảnh khắc sự thật và vụ phá sản thần tốc. Những vấn đề nghiêm trọng chỉ bị phát hiện trong giai đoạn kiểm định vật lý cuối cùng tại Osaka. Các kỹ thuật viên khi trực tiếp kiểm tra xe đã phát hiện tỷ lệ lỗi thảm họa lên tới 30%. Con số này gần như đặt chấm hết cho toàn bộ dự án. Khi quy mô thiệt hại và chi phí sửa chữa được xác định rõ ràng, EV Motors Japan lập tức nộp đơn phá sản. Doanh nghiệp này gần như không có tài sản đáng kể để thu hồi. Điều đó có nghĩa là thành phố Osaka không có cách nào lấy lại khoản đầu tư đã bỏ ra. Việc phá sản đã xóa bỏ pháp nhân duy nhất mà chính quyền địa phương có thể quy trách nhiệm. Kết quả là người nộp thuế Osaka phải gánh khoản thiệt hại khoảng 5,7 tỷ Yên, trong khi nhà môi giới và nhà máy sản xuất thực sự gần như nằm ngoài tầm với của các biện pháp lạm phát. Bài học địa chính trị và kinh tế vượt ra ngoài Nhật Bản. Osaka hiện nay phải đối mặt với chi phí xử lý hậu quả khổng lồ cùng sự suy giảm nghiêm trọng niềm tin của công chúng. Dự án từng được quảng bá là biểu tượng của giao thông xanh không phát thải, giờ đây trở thành ví dụ điển hình về sự lãng phí trong quản lý công.
Quan trọng hơn, đây không phải hiện tượng riêng của Nhật Bản. Mô hình sử dụng các công ty trung gian để phân phối sản phẩm sản xuất theo hình thức white label đang được triển khai tại nhiều quốc gia ở châu Âu và châu Mỹ. Khi các thành phố phương Tây phải chạy đua để đạt các mục tiêu khí hậu đầy tham vọng, họ trở nên dễ bị tổn thương trước các doanh nghiệp trung gian hứa hẹn cung cấp các giải pháp xe điện nội địa với chi phí thấp và thời gian triển khai ngắn. Về bản chất, nguy cơ nằm ở sự giao thoa giữa 3 yếu tố: năng lực sản xuất dư thừa quy mô lớn, hệ thống trung gian thiếu trách nhiệm và áp lực chính trị buộc các chính quyền phải đạt mục tiêu xanh trong thời gian ngắn. Dù Trung Quốc hiện nay vẫn sản xuất nhiều mẫu xe điện đạt tiêu chuẩn quốc tế rất cao, nhưng trong những chuỗi cung ứng ưu tiên thanh lý hàng tồn kho và giảm chi phí tối đa, các tiêu chuẩn an toàn kết cấu có thể bị đẩy xuống hàng thứ yếu. Từ góc độ kinh tế địa chính trị, vụ việc Osaka cho thấy một bài học quan trọng. Khi mục tiêu chính trị và hình ảnh công chúng được đặt cao hơn các quy trình thẩm định kỹ thuật, hệ thống kiểm soát sẽ mất tác dụng. Nếu không có cơ chế giám sát kỹ thuật độc lập và minh bạch, cơ sở hạ tầng công cộng hoàn toàn có thể trở thành nơi tiếp nhận lượng dư thừa sản xuất của nền công nghiệp toàn cầu, để rồi chi phí cuối cùng lại do người nộp thuế gánh chịu.